Con học Iris mà. À, Iris tẩy thoải mái nhỉ? Quốc tế thì tẩy thoải mái không bị lo. Năm nay lớp mấy ở đây? Con lớp 5. Cái này có phải tẩy ở đây không? Cái này là tự lôi ra nghịch. Nó hơi bị loang nhỉ? Con muốn nhuộm cái phần ở dưới này màu tím khói. Chắc là hình như là màu này. Ừ, màu đấy thì nhanh phai lắm. Có cái tông nào mà nó vẫn kiểu hơi hơi như này nhưng mà nó lâu phai hơn không? Vẫn nhuộm cho con tông này, sau đó chú phủ bóng cái khói nó trầm hơn một xíu. Thì con cứ chơi dần phai dần. Nó sẽ sáng hơn như này, nhưng cái ánh tím nó sẽ nhiều hơn một chút. Với cả tí cắt lại nhá. Chỉnh lại không ngắt đi chiều dài nữa cho nó đều hơn, nó đẹp hơn ý. Cái này cũng tự cắt ở nhà chứ đừng đánh giá. Ừ, rất đẹp nhưng tí chú cắt lại cho đẹp hơn nhá. Tự cúi xuống con cắt đúng không? Cái này là tự buộc tự cắt luôn. Làm nhà chú từ lớp 1 đúng không nhỉ? Hay từ mẫu giáo nhỉ? Lớp 1. Từ lớp 1. trong世界都绽放，